Xin chào các bạn. Adobe Effects là một trong những phần mềm rất khó học trên thế giới. Mình xuất thân từ một kỹ sư xây dựng, thì mình có thời gian rảnh nghiên cứu về cái phần mềm này. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người cái cách sử dụng cái phần mềm này nhé. Đây các bạn có thể nói là cái Adobe Effects nó là gọi là vũ trụ cũng được. Nó quá rộng luôn các bạn ạ. Nó rộng từ điện ảnh cho đến bất kỳ một lĩnh vực nào hiệu ứng chúng ta nhìn thấy trên các video trên các nền tảng xã hội thì đều có thể gọi là Adobe Effects đều có thể làm được. Thì đây là một phần mềm rất là khó. Đầu tiên chúng ta bấm vào cái New Composition này. Thì khi nó hiện ra thì chúng ta có thể đặt tên cho nó, đặt tên cho cái dự án của mình. Và tiếp theo nữa là chúng ta lựa chọn vào cái cấu hình chúng ta muốn xuất, đúng không? Thông thường thì mình làm YouTube hoặc làm những cái video đơn giản thì chúng ta chỉ để cấu hình HD thôi, thì nó vừa nhẹ máy này và nó nhẹ máy, và thứ hai là cũng đảm bảo đa số được các dịch vụ chúng ta dùng được. Thì chúng ta để chế độ HD ở đây nhá. Thì mọi người nên nhớ rằng chúng ta chọn mặc định như thế này rồi, khi đấy chúng ta sẽ xuất ra nó ở cái chế độ này luôn, chứ không sửa thì cũng rất là khó. Vì vậy mà chúng ta thường khi tạo cái composition này thì chúng ta phải tạo luôn, cố định luôn. Thì ở đây mọi người có thể chỉnh sửa cái kích thước về cái bề rộng, chiều cao của cái background này, một cái composition này, được chưa? Chúng ta chọn định dạng hình vuông, đa phần mình sẽ để ở chế độ như thế này. Đây, mọi người có thể chọn thêm một cái chế độ là frame rate đây, nhưng mà mình nói chung là cái chỉ số này nó càng cao thì nói chung độ sắc nét của video nó càng tốt, nhưng đa phần thì máy nó đòi hỏi máy nó càng cao thì mình tốt nhất mình nên để chế độ mặc định như này. Còn ở đây là thời gian bắt đầu và thời gian kết thúc của cái dự án composition của mình. Thì ở đây mình đang để 6 phút chẳng hạn, thì bây giờ mình chỉnh về còn 1 phút thôi cũng được. Đây là đây nó là cái thời gian. Còn cái background color đó chính là màu sắc của cái xoay này. Ví dụ ở đây mình đang để nó mặc định nó màu đen, đúng không? Mình có thể đổi nó thành màu đỏ hoặc màu hồng, màu tím gì ấy tùy các bạn, được chưa? Nhưng ở đây thôi, tốt nhất là mình đang để màu đen thì mình sẽ cứ để màu đen đó. Khi đấy thì nó sẽ hiện lên ra như thế này cho mình. Mình chỉ cần di chuyển cái con lăn chuột ra thì cái chỉ số này cái góc nhìn nó sẽ thay đổi, được chưa? Đó, chỉ số góc nhìn nó sẽ thay đổi. Đó. Khi đấy thì chúng ta thì ví dụ như ở trên này, trong trường hợp như này nhé các bạn, chúng ta bây giờ ví dụ mình tạo ra một cái xoay mới đi. Đây, mình tạo ra 2-3 cái xoay mới đi, cho nó thay đổi màu sắc một tí, được chưa? Đấy, khi đấy thì ví dụ như là mọi người có thể thấy là ví dụ như thế này, trong trường hợp chúng ta tắt nó đi, đấy, chúng ta ẩn nó đi, chúng ta tắt hết nó đi, đây, đấy, nó sẽ bị trường hợp nó như này. Bây giờ mình không biết khôi phục nó sẽ như thế nào, đúng không? Thì chúng ta sẽ phải không biết khôi phục như kiểu gì, đúng không? Ví dụ mình cắt hết giờ đến hình dạng nó như thế này. Bây giờ mình đang làm mà chẳng may trong cái quá trình mình làm việc mình bị cắt này, thông thường nó rất là loạn đầu. Làm sao để khôi phục lại cái mặc định chúng ta vẫn đang làm quen, đúng không? Thì mọi người vào đây cho mình vào Windows, vào Workspace đây, mọi người chọn vào Reset Open cho mình. Đó, thì lập tức nó sẽ trở về cho chúng ta. Thì để làm việc với cái AIA này thì tốt nhất chúng ta nên làm việc trên cái cấu hình mặc định của nó như thế này, đúng không? Thì tốt nhất là chúng ta ở trong tất cả các bài học của mình sẽ giới thiệu với các bạn trên cái giao diện mặc định của AIA thôi. Thì chúng ta tốt nhất là đừng có sửa nó làm cái gì. Nói chung là tùy vào sở thích của mỗi người thích tắt đi hoặc sửa đi trông cho nó gọn, hoặc câu lệnh làm sao cho nó phù hợp, tức là tùy vào thói quen của từng người. Tuy nhiên thì mình thì cũng không kỹ tính lắm, thì mình sẽ thường làm việc trên cái cấu hình mặc định, tức là cái chế độ mặc định của AIA nó gọi là setup sẵn cho mình, cài đặt sẵn cho mình rồi, và mình không muốn thay đổi gì hết thì mình chỉ cần vào Work đây, mình reset lại, được chưa? Open rồi thì nó sẽ reset lại cho mình ở cấu hình như thế này. Thì đó là cái bước rất là quan trọng để chúng ta xuất được cái video
của AEA thì ta ấn lệnh Ctrl M, đúng không? Mình ấn lệnh Ctrl M nha các bạn. Sau đó mọi người ấn vào Page Setting và mọi người ở đây này, mọi người sẽ chọn được những cái cấu hình mà mọi người muốn. Ví dụ như cái cấu hình mà mọi người muốn xuất, mọi người xuất ở chế độ full ấy, thì ảnh nó sẽ được chế độ nét nhất. Mọi người xuất ở những cái chế độ này càng về sau thì nó càng kém, các bạn hiểu không? Hép nửa này, third thì 1/3 này, quarter thì nó giống như là tứ kết hoặc bán kết trong đá bóng đá ấy, thì nó là thứ tư chẳng hạn. Đấy, đại loại nó chỉ còn như vậy. Có không thì chúng ta chọn vào đây, nếu ta muốn chọn định dạng thì nó lại càng thấp nữa. Ở đây mình lựa chọn đây, đấy, chúng ta ấn OK thôi. Thì đây là chúng ta cài đặt cái chế độ render cho nó nhé. Còn cái chế độ 1920 1080 này ấy, thì là do mình cài đặt ngay từ đầu lúc sử dụng tạo mới ấy, cái composition ấy, thì nó đã là mặc định như này rồi. Thì tốt nhất là chúng ta sẽ để nguyên như vậy, và sau đó ta chỉ việc ấn render thôi. Tại vì ở đây mọi người ví dụ như ở đây mọi người nhấp vào cái H264 này. Ở đây thì mọi người có thể thấy là cái H264 nó là cái mặc định của MP4 nha các bạn. Thì chúng ta chỉ để cái H264 thôi. Còn tốt nhất là chúng ta để nguyên như thế này thôi. Đa phần nếu mà chúng ta muốn được cái cấu hình nó cao hơn thì chỉnh sửa nó cao hơn, thì ở đây ví dụ như mình đang để ở chế độ million color chẳng hạn, thì thành lập đây chúng ta cũng có thể sửa lại cái sửa lại được cái mặc định trong cái, ví dụ như làm việc ở composition ấy, thì chúng ta để ở cái chế độ 1920 x 1080 như thế này, đúng không? Tuy nhiên khi đấy chúng ta muốn sửa lại trong lúc render thì chúng ta bấm vào cái phím rewrite này, chúng ta chọn vào cái cấu hình. Ở đây mình có thể xuất lên tận 8K nha các bạn. Tuy nhiên mình khẳng định với bạn máy đa số chúng ta sẽ không chịu nổi được đâu. Vì tốt nhất chúng ta nên để mặc định ở HD thôi, hoặc 4K là cùng. Thì là đấy, rất là như thế. Ok. Thì tiếp theo mình sẽ hướng dẫn mình sẽ đến đây, ví dụ như mọi người muốn vào cái effect thì mọi người có thể tìm trên kênh công cụ này, được chưa? Đó, mọi người có thể gõ trên thanh công cụ này cái chức năng effect ra. Mọi người gõ cái tên chức năng effect và chức năng plugin, cái hiệu ứng của các bạn, kéo nó vào thì các bạn kéo nó vào trong cái xoay này là được. Hoặc không thì các bạn nhấp nó vào đây, nhấp nó vào cái xoay này. Mọi người vào effect và mọi người vào từng cái hiệu ứng, được chưa? Cái thanh hiệu ứng. Còn đây là thanh tìm nhanh. Còn những ai mà đã quen, chưa quen hoặc là muốn nhớ công cụ thì chúng ta có thể vào những cách như thế này. Hoặc nếu chúng ta nhớ được tên công cụ rồi thì chúng ta chỉ việc gõ trên đây tìm kiếm nhanh thôi. Để tạo mới cái xoay này thì ta có thể ấn lệnh Ctrl Y nha các bạn. Đó. Ctrl Y thì lập tức là nó sẽ hiện lên. Đó, sẽ tạo ra chúng ta một cái xoay mới luôn. Nhưng ví dụ như ở đây mình ấn Elite đi. Mọi người có thể vào đây. Trong quá trình làm việc thì nếu mọi người thấy cái thời gian của chỉnh sửa, mọi người muốn chỉnh sửa cái composition ấy, composition thì mọi người vào đây, mọi người nhấp ở đây là tạo đây, mọi người nhấp chuột phải vào nó, được chưa? Nhấp chuột phải vào cái composition 1 này, mọi người vào composition setting 2, setting để mọi người đổi lại tên này, đổi lại chế độ này, vân vân. Ở đây ví dụ giờ mình cho lên 2 phút chẳng hạn, mình đổi thành AAA. Đó. Thì mọi người có thể thấy là cái thanh công cụ thời gian của mình đã được đẩy lên tận 2 phút nha. Đó, còn trước đấy thì nó chỉ có 1 phút mấy thôi, thì cái xoay chỉ được như thế này thôi. Thì ta kéo cái thanh công cụ xoay này ra. Đó, ta kéo nó ra cho nó bằng với cái thanh của com. Đó, và là mình đổi tên thì nó sẽ như này. Và trong quá trình nữa thì mình có thể tạo mới một composition như sau. Thì mọi người vào cái ấn vào cái green new này. Đấy, cái ký hiệu này để mọi người tạo ra một cái composition mới. Thì đấy, thì mọi người có thể là ấn OK thì nó sẽ tạo ra một composition mới. Ở đây ví dụ mình chỉ cho nó còn lại cho có thành 1 phút thôi, mình lại ấn OK thì lập tức ở đây trên cái thư viện project đây nó sẽ lại có
thêm một cam mới thì nó cũng rất là đơn giản thôi. Đây còn chúng ta lưu nó thì rất đơn giản, giống như rất nhiều các câu lệnh khác thôi. Ctrl S và save nó lại để lưu nó ra một cái dự án mà chúng ta muốn làm việc, thì rất là đơn giản thôi. Thì thông thường thì mình sẽ lưu những cái tệp mình ớt và import vào trong đây. Để import một cái vật liệu thì ta ấn các chuột phải, ta ấn vào đây, ta chọn đến file. Ví dụ ở đây mình ớt cái video này chẳng hạn, mình ớt cái video này vào đó, mình kéo xuống thì cái video này nó sẽ như thế này. Đấy, cái video về máy bay, cái khóa học máy bay của mình đây. Mọi người có thể ớt thêm hình ảnh này. Đó, mọi người có thể ớt thêm hình ảnh. Đây, PNG, mọi người có thể ớt thêm các hình ảnh vào. Ở đây, đấy, mọi người có thể ớt thêm cái hình ảnh này vào. Đó, mọi người kéo nó xuống. Đó, ở đây thì mọi người có thể thấy là đấy, đây là mọi người thể thêm các file dự án vào, nó sẽ như thế này. Đơn giản, nó chỉ có như thế thôi. Thì tiếp theo nữa thì mình thì cũng hay dùng Windows thôi, View. Thì nói chung những cái câu lệnh zoom out, zoom vào này thì nó cũng đơn giản thôi. Thì đa số mình lăn một con chuột thôi, mình cũng không hay sử dụng vào đến cái view này. Được chưa? Còn cái animation này thì mình cũng để cái lúc mình check thôi, mình hay dùng chức năng check motion hoặc keyframe này thôi. Thì tiếp theo layer thì trong cái layer ấy thì mọi người phải nhấp vào cái layer này, xong mọi người ấn vào đây thì nó phải, mọi người muốn time to check hoặc những cái sử dụng những cái layer này, sử dụng những cái câu lệnh khác thì mình sẽ hướng dẫn trong chi tiết trong khóa học. Còn composition đây thì chủ yếu là mình dùng ba cái, mình thì chủ yếu dùng có cục Windows này, animation thì effect này, layer và composition. Edit này thì chúng ta dùng nó đơn giản thôi. Đa số là mình thường dùng mình nhớ là mình dùng việc gì thì đa số mình dùng lệnh thôi. Mình cũng ít khi vào cái mục này, mình ít khi mà vùng vào những cái vùng này Ctrl D hoặc những cái gì đấy, thì đa số những cái lệnh này Slip Rider để tách hai cái video thành hai cái layer liên tục, thì hoặc một cái thư mục thành hai cái layer liên tục ấy, thì nó cũng, mình đa số mình dùng lệnh thôi chứ mình cũng ít khi vào đây mình dùng. Và còn file nữa thì chúng ta có các chế độ file low này hoặc split này. Split này là thường đa số là cái chức năng tải các plugin bên ngoài vào, thì nó chỉ đơn giản như thế thôi. Thì ở trong video đầu tiên thì mình giới thiệu qua cho các bạn về những cái giao diện và cái cách khôi phục lại cái giao diện của AIA như nào, bạn hiểu không? Bởi vì khi các bạn cần biết chẳng hạn, đây mình sẽ tắt nó đi, đó mình sẽ thành như thế này chẳng hạn, thì nói chung là mọi người muốn đó nó sẽ bị như này hoặc sẽ bị ẩn đi, thì mọi người sẽ không biết sử dụng kiểu gì. Thì đa phần là chúng ta như nãy mình bảo sẽ khôi phục về như ban đầu. Thì như vậy thì khóa học đầu tiên mình đã hướng dẫn với các bạn làm quen với cái giao diện của AIA. Thì nó cũng chỉ đơn giản như thế thôi, cũng không có gì phức tạp cả. Thì ở bài học đầu tiên thì tạm thời chỉ có thế. Thì ở bài học tiếp theo mình thì hướng dẫn chi tiết hơn cho các bạn, chuyên sâu hơn vào trong AIA. Và mình là một kỹ sư cầu đường thôi, vì vậy mà mình sẽ chia sẻ với các bạn một cách khá là nhiệt tình về cái nghề này. Vì cái nghề này nó không phải là nghề chính kiếm cơm của mình. Vậy mình biết được gì thì mình sẽ chia sẻ hết với mọi người nhé.